Quý cô chú có bao giờ thấy, sáng thức dậy, đôi mắt cứ mờ mờ, phải mất gần 10 phút mới nhìn rõ? Hay đi vào một căn phòng, rồi bỗng quên khuỳnh vào đây để làm gì? Hay tệ hơn, quý cô chú chỉ cần nhìn màn hình máy tính 5 phút là đôi mắt đã cảm thấy nóng rát. Tôi muốn chia sẻ một sự thật mà chắc chắn sẽ làm quý cô chú bất ngờ. Nghiên cứu gần đây cho thấy hơn 92% người lớn trên 65 tuổi đang thiếu ít nhất một dưỡng chất quan trọng cần thiết để sửa chữa mắt và não bộ. Điều đáng nói ở đây là sự thiếu hụt này xảy ra đúng lúc quý cô chú đang ngủ. Quý cô chú có hình dung được điều này nghĩa là gì không? Nó có nghĩa là mỗi đêm, cơ thể mình đang bị bỏ đói khi nó cần vật liệu để xây dựng lại tế bào trí nhớ, làm mới đôi mắt khô mỏi. Cảm giác trí nhớ cứ trượt đi, cảm giác thế giới đang trôi tuột khỏi tầm tay. Tôi hoàn toàn hiểu sự thất vọng này. Nhưng tôi muốn nói rằng, quý cô chú không cần phải chấp nhận điều đó. Hôm nay, tôi sẽ tiết lộ 4 loại nước ép phục hồi tự nhiên mà khoa học đã chứng minh có thể nạp lại năng lượng cho não bộ và thị lực của quý cô chú, ngay trong khi quý cô chú ngủ say. Không phải thuốc men, không phải viên bổ sung, chỉ là thực phẩm thật, được pha chế đúng cách và uống đúng thời điểm. Quý cô chú có thể đi từ tình trạng hay quên, mỏi mắt do màn hình, sang việc thức dậy sảng khoái, nhìn rõ ràng và ghi nhớ mọi thứ sắc nét hơn. Đây là lý do quý cô chú nên xem tiếp. Chúng ta sẽ sửa chữa vấn đề tận gốc ngay trong giấc ngủ. Phương pháp này tập trung vào việc cung cấp dưỡng chất mà cơ thể cần để tự chữa lành vào ban đêm, nơi sự phục hồi diễn ra mạnh mẽ nhất, chứ không phải chỉ là sự hỗ trợ tạm thời ban ngày. Các loại nước ép này không chỉ làm chậm sự suy giảm, chúng chứa chất chống oxy hóa mạnh mẽ, giúp kích thích sự phát triển của các tế bào trí nhớ mới và bảo vệ các dây thần kinh thị giác quan trọng. Chúng ta sẽ giúp cơ thể xây dựng lại những gì thời gian và tuổi tác đã lấy đi. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng tác dụng mà tôi thấy trên bệnh nhân là vô cùng mạnh mẽ. Bây giờ, tôi sẽ hướng dẫn quý cô chú cách pha chế từng loại nước ép, cách kết hợp chúng vào lịch trình đơn giản hàng ngày để tối ưu hóa sự phục hồi ban đêm. Chúng ta hãy bắt đầu với loại nước ép đầu tiên, thứ mà hầu hết quý cô chú đều bỏ qua, nhưng nó lại là nguồn nhiên liệu trực tiếp cho cả trung tâm trí nhớ và võng mạc mắt. Tôi mời quý cô chú theo dõi thật kỹ, vì đây là những mảnh ghép sẽ thay đổi cách quý cô chú thức dậy mỗi sáng. Nước ép cà rốt, người hùng bị bỏ quên của trí nhớ và võng mạc. Nếu quý cô chú hỏi tôi, loại nước ép nào thường bị người lớn tuổi bỏ qua nhất? Câu trả lời là cà rốt. Và điều này thật sự đáng tiếc, bởi vì nước ép cà rốt là một trong số ít đồ uống tự nhiên có khả năng nuôi dưỡng trực tiếp cả võng mạc và vỏ não trước trán, trung tâm của trí nhớ và sự tập trung. Cà rốt giàu beta-carotene, chất mà cơ thể mình chuyển hóa thành vitamin A. Vitamin A rất cần thiết cho các tế bào cảm quan, giúp quý cô chú nhìn rõ trong điều kiện ánh sáng yếu. Nếu thiếu vitamin A, các tế bào này bắt đầu thói hóa, gây ra các vấn đề quen thuộc như choáng gà, mờ mắt và khô mắt. Nhưng chưa hết, cà rốt còn chứa lutein và zeaxanthin, hai carotenoid nổi tiếng chuyên bảo vệ hoàng điểm, macula, bộ phận chịu trách nhiệm cho thị lực trung tâm sắc nét. Các hợp chất này không chỉ ngăn ngừa tổn thương, mà còn giúp mắt phục hồi sau căng thẳng oxy hóa, sau nhiều năm nhìn màn hình hoặc tiếp xúc với tia UV. Đối với não, cà rốt có chứa phancarinol, một hợp chất thực vật tự nhiên đã được chứng minh là bảo vệ màng thần kinh và giảm viêm mô não. Một nghiên cứu công bố năm 2021 trên tạp chí Frontiers in Enzyme Neuroscience cho thấy việc tiêu thụ nước ép giàu beta-carotene hàng ngày đã cải thiện trí nhớ làm việc và khả năng gợi nhớ nhận thức ở người lớn trên 65 tuổi. Trong cùng nghiên cứu đó, những người tham gia uống 250ml nước ép cà rốt mỗi sáng trong 8 tuần đã cải thiện 13% trong các bài kiểm tra gợi nhớ hình ảnh. Con số 13% nghe có vẻ nhỏ, nhưng quý cô chú hãy hình dung, đó là sự khác biệt giữa việc quên tên người hàng xóm với việc nhớ ra mình để chìa khóa ở đâu. Đây là bí mật. Không giống như nhiều loại nước ép khác, dưỡng chất trong cà rốt là chất tan trong chất béo. Điều này có nghĩa là cơ thể quý cô chú hấp thụ chúng tốt nhất khi kết hợp với chất béo lành mạnh, có thể là một muỗng cà phê dầu ô liu, một nắm nhỏ quả óc chó, hoặc chỉ là một miếng bánh mì phết bơ hạt. Khi cơ thể mình có đủ nhiên liệu ngay từ sáng, đôi mắt sẽ thức tỉnh, trí óc sẽ sắc bén. Nhưng
Còn một loại nước ép màu đỏ đậm có thể còn mạnh mẽ hơn, đặc biệt là nếu quý cô chú bị mờ não hoặc lưu thông máu kém. Nước ép củ dền, mở khóa lưu lượng máu, chìa khóa cho sự tập trung. Hầu hết quý cô chú trên 60 tuổi không nghĩ đến lưu thông máu khi nghĩ đến mất trí nhớ hay mờ mắt. Nhưng đáng lẽ quý cô chú nên nghĩ đến. Bởi vì nếu không có lưu thông máu mạnh mẽ và ổn định, não và võng mạc của quý cô chú sẽ bị thiếu đi thứ quan trọng nhất để tồn tại, oxy. Và đây là lúc nước ép củ dền phát huy sức mạnh. Củ dền rất giàu nitrat trong chế độ ăn. Khi quý cô chú uống nước ép củ dền, các nitrat này được chuyển hóa thành nitric oxide. Nitric oxide là một phân tử tự nhiên, báo hiệu cho mạch máu của quý cô chú thư giãn và mở rộng. Quá trình này gọi là giãn mạch. Khi mạch máu mở rộng, máu giàu oxy sẽ đến được nhiều hơn với não bộ và võng mạc, cung cấp nhiên liệu mà các cơ quan này cần để tự sửa chữa, đặc biệt là vào ban đêm. Một nghiên cứu lâm sàng được công bố trên tạp chí Nitric Oxide Journal năm 2020 đã phát hiện ra người lớn trên 60 tuổi uống nước ép củ dền hàng ngày có lưu thông máu não cải thiện đáng kể, đặc biệt ở thùy trán, khu vực chịu trách nhiệm về sự chú ý, ra quyết định và trí nhớ ngắn hạn. Khi nói đến mắt, nitric oxide cũng hỗ trợ mạng lưới mạch máu của võng mạc, giúp ngăn ngừa các tổn thương vi mạch có thể dẫn đến thoái hóa điểm vàng liên quan đến tuổi tác. Một nghiên cứu khác năm 2019 xác nhận việc tăng cường sản xuất nitric oxide từ củ dền giúp duy trì độ dày võng mạc và giảm căng thẳng oxy hóa. Tôi thích nhất ở nước ép củ dền là tốc độ tác dụng. Không giống như các hợp chất tan trong chất béo cần thời gian. Sự sản xuất nitric oxide từ củ dền bắt đầu trong vòng 30 phút sau khi uống. Điều này có nghĩa là quý cô chú có thể cảm thấy sự tập trung sắc nét hơn, lưu thông máu tốt hơn ngay trong cùng một ngày. Củ dền giúp mở rộng đường cao tốc máu cho não và mắt. Nhưng bây giờ, chúng ta sẽ chuyển sang một sức mạnh hoàn toàn khác, sức mạnh tái tạo ở cấp độ tế bào, giúp xây dựng lại những gì thời gian và tuổi tác đã lấy đi. Nước ép Việt Quốc tái tạo tế bào não và tế bào võng mạc. Nước ép màu tím đậm này thực hiện cả hai nhiệm vụ, bảo vệ và giúp tái tạo những gì thời gian và tuổi tác đã mang đi. Việt Quốc là một trong những nguồn tự nhiên giàu anthocyanins nhất. Đây là chất chống oxy hóa mạnh mẽ, không chỉ chiến đấu với viêm nhiễm mà còn kích thích neurogenesis, có nghĩa là chúng giúp cơ thể quý cô chú tạo ra các tế bào não mới. Anthocyanins có khả năng vượt qua hàng rào máu não, giảm căng thẳng oxy hóa và tăng cường BDNF, một protein giúp các tế bào não tồn tại và phát triển. Đối với mắt, anthocyanins bảo vệ các tế bào gạch võng mạc, rất quan trọng cho việc truyền tín hiệu thị giác từ mắt đến não. Một nghiên cứu từ Molecular Vision năm 2019 thậm chí còn phát hiện ra rằng việc hấp thụ thường xuyên chiết xuất Việt Quất giúp bảo tồn cấu trúc võng mạc ở các đối tượng thử nghiệm lớn tuổi, ngay cả dưới sự tổn thương oxy hóa. Một trong những bệnh nhân của tôi, bà Liên, 74 tuổi, chia sẻ rằng việc đọc sách đã trở nên khó khăn, chữ cứ mờ đi và đầu óc bà cảm thấy chậm chạp. Bà bắt đầu uống nước ép Việt Quất mỗi tối. Chỉ trong vài tuần, bà đã quay trở lại với những trò giải ô chữ, tập trung và sắc nén như xưa. Tôi khuyên quý cô chú nên uống loại nước ép này vào buổi tối, khoảng 90 phút trước khi đi ngủ. Đó là thời điểm bộ não bắt đầu chu kỳ sửa chữa hàng đêm, và các dưỡng chất này có thể đi thẳng vào công việc phục hồi thần kinh. Việt Quất mang lại khả năng tái tạo mạnh mẽ. Tuy nhiên, chúng ta còn một loại nước ép cuối cùng, khiêm tốn, màu xanh, nhưng có thể là liều thuốc tiên tối ưu cho trí óc lão hóa và đôi mắt mệt mỏi. Nước ép rau bina hay cải bó xôi. Rau bina là một trong những thực phẩm bị đánh giá thấp nhất thế giới cho não và mắt. Khi chúng ta ép nó thành nước, quý cô chú đang mở khóa toàn bộ tiềm năng của nó. Giống như cà rốt, rau bina chứa đầy lutein và zeaxanthin, các carotenoid được lưu trữ trực tiếp trong hoàng điểm. Khi chúng ta già đi, mức độ của các sắc tố bảo vệ này giảm xuống, khiến hoàng điểm dễ bị tổn thương bởi viêm nhiễm và tổn thương UV. Đây là nguyên nhân gốc rễ gây mờ mắt. Nước ép rau bina hỗ trợ sự phục hồi chức năng.
giúp cải thiện độ nhạy tương phản và tốc độ xử lý thị giác. Nói đơn giản hơn, quý cô chú nhìn rõ hơn và xử lý những gì nhìn thấy nhanh hơn. Rau bina giàu folate, một loại vitamin B rất cần thiết cho việc sản xuất chất dẫn thần kinh như dopamine và serotonin, các hóa chất điều chỉnh tâm trạng và động lực của não. Quan trọng hơn, folate giúp điều hòa homocysteine, một hợp chất khi ở mức cao sẽ trở nên độc hại cho tế bào não và có liên quan chặt chẽ với sự suy giảm nhận thức. Một thử nghiệm ngẫu nhiên năm 2018 cho thấy người lớn tuổi có mức folate thấp đạt điểm thấp hơn trong các bài kiểm tra trí nhớ và sự chú ý. Khi folate được phục hồi thông qua chế độ ăn uống, chức năng nhận thức đã được cải thiện rõ rệt. Rau bina còn cung cấp vitamin K, hỗ trợ tính toàn vẹn của màng tế bào não và giúp tạo thành myelin, lớp vỏ bảo vệ quanh tế bào thần kinh, giúp tín hiệu truyền đi nhanh hơn. Rau bina có chứa oxalat, có thể cản trở sự hấp thụ canxi và không lý tưởng nếu uống số lượng lớn đối với người có vấn đề về cận. Vì vậy, quý cô chú chỉ cần uống một lượng vừa phải. Chúng ta đã khám phá ra 4 loại nước ép này. Cà rốt cho nhiên liệu ban ngày, củ dền cho lưu thông máu tốc độ cao, việt quất cho tái tạo tế bào vào ban đêm, và rau bina cho sự cân bằng hóa học và bảo vệ hoàng điểm. Mỗi loại đều nhắm vào một hệ thống khác nhau, nhưng cùng nhau chúng tạo thành một quy trình tự nhiên mạnh mẽ để hỗ trợ mắt và não khi quý cô chú lớn tuổi. Quý cô chú đang tự hỏi, làm thế nào để kết hợp chúng vào một lịch trình hàng ngày đơn giản? Ở phần tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ kế hoạch đơn giản mà tôi sử dụng cho chính bệnh nhân của mình. Một kế hoạch nhẹ nhàng nhưng được thiết kế để hoạt động đồng bộ với nhịp sinh học tự nhiên của cơ thể quý cô chú. Chúng ta hãy bắt đầu với buổi sáng. Đây là lúc đôi mắt cần thiết lập lại khả năng nhìn và bộ não cần sự tập trung cho một ngày mới. 1. Nước ép cà rốt. Thiết lập tiêu điểm. Quý cô chú nên uống nước ép cà rốt vào buổi sáng ngay sau khi thức dậy. Mục đích là cung cấp cho võng mạc vitamin A và carotenoid mà nó cần để reset và lấy lại tiêu điểm. Nếu quý cô chú có uống thuốc hoặc có dạ dày nhạy cảm, chỉ cần uống nó sau bữa ăn sáng nhẹ đầu tiên là được. Hãy nhớ bí quyết, luôn uống nước ép cà rốt cùng với một chút chất béo lành mạnh, như đã nói ở phần trước, để hấp thụ tối đa. Bằng cách này, quý cô chú đang cung cấp cho đôi mắt một lá chắn bảo vệ ngay từ những khoảnh khắc đầu tiên của ngày. Còn rau bina, loại nước ép màu xanh khiêm tốn này, nên được đưa vào lịch trình giữa buổi sáng hoặc cùng với bữa trưa. Tại sao lại là thời điểm này? Rau bina giàu folate và vitamin K. Những chất này hỗ trợ sự cân bằng của các chất dẫn truyền thần kinh như dopamine và serotonin. Ngoài ra, lutein và zeaxanthan trong rau bina hoạt động tốt hơn khi dạ dày của quý cô chú không quá no, cũng không quá đói. Điều này giúp quý cô chú duy trì sự sắc bén, tránh được cảm giác trễ giờ sau khi ăn trưa. Chúng ta đã thiết lập sự tập trung và cân bằng hóa học cho buổi sáng. Nhưng quý cô chú có bao giờ thấy khoảng 2 giờ chiều, năng lượng tụt hẳn, đầu óc bắt đầu mờ đi không? Đây chính là lúc chúng ta cần một sự can thiệp mạnh mẽ để mở lại dòng chảy oxy. Đánh thức hệ thống lưu thông. Buổi chiều. Đây là thời điểm mà hầu hết mọi người cảm thấy năng lượng và sự tỉnh táo giảm xuống, và lưu thông máu có xu hướng chậm lại. Thời gian vàng để uống nước ép củ đền là đầu giờ chiều, khoảng 2 giờ đến 4 giờ chiều. Chỉ cần một ly nhỏ củ đền, nó có thể khôi phục sự sắc nét của trí óc và cải thiện lưu lượng máu ngay khi bộ não quý cô chú cần nó nhất. Như tôi đã nói, nitric oxide bắt đầu được sản xuất chỉ trong vòng 30 phút sau khi uống, mang lại sự tỉnh táo tức thì cho quý cô chú. Buổi sáng chúng ta tập trung, buổi chiều chúng ta duy trì lưu thông. Giờ là lúc quan trọng nhất, lúc chúng ta chuẩn bị cho sự sửa chữa thực sự diễn ra trong bóng đêm. Quý cô chú không muốn bỏ lỡ loại nước ép này, vì nó hoạt động như một công tắc kích hoạt sự tái tạo tế bào não mới. 4. Nước ép việt quất. Bảo vệ và tái tạo khi ngủ. Sự phục hồi mạnh mẽ nhất diễn ra vào ban đêm. Vì vậy, chúng ta cần đảm bảo rằng các chất chống oxy hóa và chất xây dựng tế bào được cung cấp đủ cho cơ thể trước khi đi ngủ. Quý cô chú hãy uống nước ép việt quất vào buổi tối, khoảng 90 phút trước khi lên giường.
Đây là thời điểm lý tưởng vì bộ não bắt đầu chu kỳ phục hồi ban đêm. Nước ép Việt Quốc giúp kích hoạt các con đường chống oxy hóa trong não, tăng cường protein BDNF và bảo vệ các dây thần kinh võng mạc trong khi quý cô chú ngủ say. Điều này có nghĩa là, thay vì chỉ nghỉ ngơi, bộ não và đôi mắt của quý cô chú đang tích cực xây dựng lại. Quý cô chú không cần phải uống cả 4 loại nước ép này mỗi ngày. Sự cầu toàn thường là kẻ thù của sự nhất quán. Quý cô chú có thể xoay vòng, uống 2 loại nước ép một ngày là quá đủ. Hoặc quý cô chú có thể tập trung vào một loại trong suốt một tuần, rồi chuyển đổi. Các loại nước ép này không phải là viên thuốc thần kỳ. Nó là những công cụ giúp phục hồi những hệ thống nhỏ bên trong cơ thể, những mạch máu mỏng manh trong võng mạc, những đường dây liên lạc giữa các tế bào não đã bị mòn đi vì căng thẳng, viêm nhiễm hoặc đơn giản là thời gian. Quý cô chú có thể chưa cảm nhận được sự khác biệt ngay từ ngày đầu tiên, nhưng hãy kiên trì, vì sự chữa lành không diễn ra chỉ trong một đêm. Nó diễn ra khi quý cô chú quyết định hỗ trợ cơ thể mình mỗi ngày từng chút một. Và nếu quý cô chú đang tự hỏi, liệu bây giờ có quá muộn chưa? Tôi sẽ trả lời câu hỏi đó ngay bây giờ, bởi vì bất kể tuổi tác của quý cô chú là bao nhiêu, bất kể thị lực và trí nhớ đã suy giảm đã bao lâu, vẫn luôn có một con đường phía trước. Nếu quý cô chú đã xem đến thời điểm này, trước hết, tôi xin được nói lời cảm ơn. Nếu hôm nay là ngày quý cô chú quyết định thử, dù chỉ là một loại nước ép, một sự thay đổi nhỏ, thì quý cô chú đã làm được điều gì đó mạnh mẽ rồi. Bởi vì sự thật là, bộ não và thị lực của quý cô chú chưa bao giờ từ bỏ quý cô chú. Chúng chỉ đang chờ quý cô chú cung cấp cho chúng những gì chúng cần, và điều đó bắt đầu bằng những gì quý cô chú rót vào ly của mình. Nếu video này mang lại cho quý cô chú điều gì đó hữu ích, kiến thức, hy vọng hoặc một ý tưởng mới, tôi sẽ rất vinh dự nếu quý cô chú nhấn nút thích và chia sẻ nó với người mà quý cô chú quan tâm. Và nếu quý cô chú muốn có thêm nhiều cách thức nhẹ nhàng, được khoa học hỗ trợ để giữ sự sắc bén và mạnh mẽ sau tuổi 60, hãy bấm đăng ký kênh của chúng tôi để xem thêm video mới mỗi tuần, luôn luôn được thiết kế dành cho những người như quý cô chú. Cuối cùng, hãy để lại bình luận. Quý cô chú đã thử loại nước ép nào chưa? Quý cô chú hào hứng nhất với loại nào? Hãy tiếp tục học hỏi, tiếp tục chữa lành, và trên hết, hãy tiếp tục tin rằng những năm tháng đẹp nhất của chúng ta vẫn còn ở phía trước. Hẹn gặp lại quý cô chú lần sau.